在萧炎和药尘的努力奔波下，星陨阁风声鹤唳，雷、炎、药三左右黄泉寻找提升力量的正，附身萧炎，救下众人。 Không lâu sau, Dược Lão và Tiêu Viêm đã ngồi xuống một bàn khách mời ở trên đài cao. Tại đây, hai thầy trò bắt đầu trò chuyện. Giữa lúc bầu không khí náo nhiệt, một tiếng chuông vang vọng khắp không gian báo hiệu sự xuất hiện của nhân vật tối cao. Toàn bộ tộc nhân Dược tộc đồng loạt đứng dậy cung kính hô lớn, cung nghênh tộc trưởng. Dứt lời, không gian dập dềnh vặn vẹo, khí tức cường hãn vượt trội của vị thất tinh đấu thánh tỏa ra uy áp khắp toàn trường. Dược Lão nhìn theo với ánh mắt phức tạp, rồi chủ động chắp tay chào. Thanh âm vang lên nói: "Bái kiến Dược Đan tộc trưởng." Nghe vậy, Dược Đan cũng phóng tầm mắt nhìn Dược Lão, Tiêu Viêm rồi liếc qua Hắc Bắc Vương đứng sừng sững bên cạnh. Tiếp theo, lão mới buông lời thì thào nói: "Dược Trần, chúng ta đã nhìn lầm rồi." Nói rồi, ông liền tiến về vị trí trung tâm rồi ngồi xuống. Ngay khi Dược Đan vừa tọa vị, một thanh âm từ xa đột ngột vang lên nói: "Ha ha, Dược Đan lão nhân, cuối cùng ngươi cũng chịu xuất quan rồi sao?" Dứt lời, một cái dược đỉnh màu xanh phá không bay đến, phía trên là Thần Nông lão nhân, một vị lão tiền bối huyền thoại có bối phận cao hơn cả Dược Lão. Tiếp theo, Thần Nông lão nhân đột nhiên nhìn Tiêu Viêm, rồi khẽ giật mình kinh ngạc trước linh hồn thiên cảnh đại viên mãn của hắn. Thấy thế, Tiêu Viêm ung quyền cung kính đáp: "Bái kiến Thần Nông tiền bối." Thần Nông lão nhân gật đầu, vừa định ngồi xuống thì mây đen cuồn lên với tốc độ kinh người, một gã nam tử bí ẩn xuất hiện. Sau đó, thanh âm hắn vang lên nói: "Hồn tộc Hồn Hư Tử không mời mà tới, mong rằng Dược Đan tộc trưởng không nên trách móc." Nghe thấy cái tên vừa xuất hiện, Dược Lão nắm chặt tay, hàn quang trong mắt lộ rõ sát ý. Ngay lập tức, Tiêu Viêm liền hỏi: "Hồn Hư Tử, sư phụ biết hắn à?" Đáp lại, Dược Lão liền giải thích với vẻ chán ghét rằng đây chính là kẻ năm xưa ẩn nấp ở Đan Tháp, phản bội và đánh trọng thương sư phụ của hắn rồi bỏ trốn. Dược Lão còn cho nói thêm, tên kia có địa vị cực cao trong hồn tộc, chính hắn là kẻ chủ mưu đứng sau việc cướp đoạt linh hồn các luyện dược sư. Dược Lão nhận định, nếu có thể trừ y đi thì không khác gì chặt đứt một cánh tay đắc lực của hồn tộc. Nghe vậy, Tiêu Viêm gật đầu thầm nung nấu ý định tìm cơ hội hạ sát, mà kệ cho Dược Lão nhắc nhở về thực lực của Hồn Hư Tử. Phía bên kia, các trưởng lão dược tộc cũng phẫn nộ, họ lập tức cáo buộc tên này đứng sau những tội ác cướp đoạt linh hồn của hồn điện. Đáp lại, Hồn Hư Tử chỉ cười nhạt nói: "Hình như các bằng hữu dược tộc không hoan nghênh ta thì phải, việc này có vẻ hơi ngược với truyền thống hiếu khách của dược tộc nhỉ." Nghe vậy, Vạn Hỏi trưởng lão bùng nổ sát khí, lão trầm giọng vặn hỏi Hồn Hư Tử đến làm gì khi không được mời. Thế nhưng Hồn Hư Tử liền cười đáp: "Đối với danh hiệu luyện dược sư đệ nhất đại lục, ta rất hứng thú, nếu như Vạn Hỏi trưởng lão có tư cách tặng nó cho ta sẽ rời đi ngay lập tức." Trước sự cuồng vọng đó, Dược Đan tộc trưởng trầm giọng quát: "Ngươi muốn đoạt được danh hiệu này thì cứ ở lại, dược tộc ta cũng không phải là tộc không hiếu khách, chỉ cần ngươi có thể tuân thủ quy củ của dược tộc thì chính là khách của dược tộc, nhưng nếu không thì đừng trách." Nghe thế, Hồn Hư Tử cười nhạt, đôi mắt lóe lên tia sáng quỷ dị, rồi di chuyển đến ngồi ở một chiếc ghế đá ngay gần thầy trò Tiêu Viêm. Y đưa mắt nhìn Dược Lão, nở nụ cười cổ quái nói: "Dược Trần, ngươi cũng thu được một đệ tử giỏi đấy chứ. Mặc dù ta ở sâu trong hồn giới, nhưng danh tiếng của đệ tử ngươi vẫn như sét đánh bên tai đấy." Nghe vậy, Dược Lão lập tức đáp trả để châm chọc nói: "Tên tuổi vang dội cỡ nào, nhưng làm sao có thể sánh được với Hồn Hư Tử các hạ dương danh khi sư diệt tổ." Hồn Hư Tử lắc đầu quẩy quậy, ra vẻ oan uổng nói: "Ta từ nhỏ chính là người của hồn tộc, chuyện diệt tổ này là chuyện quá bình thường. Dược Trần, năm đó không phải ta coi trọng ngươi thì ngươi đã sớm hồn phi phách tán rồi, có điều cũng không sao, chạy thì lại bắt về." Nghe vậy, sắc mặt Dược Lão trầm xuống, nhưng Tiêu Viêm ngồi cạnh vẫn mặt không đổi sắc, không nói một lời, hắn tùy ý vung tay áo, lập tức Bắc Vương đứng yên cạnh đó bắn mạnh tới như một tia chớp, mãnh liệt tung một cước như lưỡi dao sắc bén nhắm thẳng vào Hồn Hư Tử. Bị tấn công bất ngờ, Hồn Hư Tử hừ lạnh một tiếng, không gian quanh thân dập dềnh gợn sóng, giúp hắn biến mất quỷ dị và xuất hiện ở một chiếc ghế đá khác phía xa. Một tiếng ầm vang lên, chiếc ghế đá cũ bị Bắc Vương đá nát thành bụi phấn. Con rối sau đó ngừng tay, lẳng lặng đi về đứng yên như tượng cạnh Tiêu Viêm. Làm xong, Tiêu Viêm sau đó mới lạnh lùng nói: "Phản bội sư môn là một tên cặn bã bất nghĩa, cách xa ta một chút đi." Tại vị trí mới, Hồn Hư Tử lộ ra nụ cười nói: "Tiêu Viêm ngươi khá, cứ chờ đó." Đúng lúc này, Dược Đan vốn giả vờ làm ngơ từ đầu mới ngẩng đầu lên, thản nhiên nói: "Hồn Hư Tử, hôm nay là đại điển dược tộc ta, cấm động thủ, kẻ nào không tuân theo quy định liền bị trục xuất khỏi dược giới." Nghe được lời răn đe, Hồn Hư Tử nuốt cục tức chỉ biết gật đầu nhẹ cười. Thời gian qua đi, không lâu sau tại quảng trường rộng lớn, giọng nói quyền lực của Dược Đan vang dội như sấm nổ khắp bầu trời quát: "Giờ lành đã đến, bắt đầu dược điển." Thanh âm của ông vừa dứt, giai đoạn đầu tiên cũng được mở màn, lần lượt từng người trẻ mà Tiêu Viêm đã từng gặp qua lần lượt bước lên sân đấu. Đầu tiên là Dược Linh, thân hình cô ta nhẹ nhàng bước đi với đôi chân thon dài, rồi chợt vung tay, thân hình uyển chuyển bay thẳng về phía đài cao. Tiếp theo là Dược Thiên, hắn ta vô cùng oai phong, một bước đã lao thẳng về phía đài cao dưới sự tung hô của vô số khán giả. Chỉ trong nháy mắt, có không ít thiên tài trẻ tuổi của dược tộc đã cùng nhau có mặt ở trên đài cao, khiến không khí nơi đây trở nên sôi động và cuồng nhiệt. Tiếp theo, chỉ thấy trên tay từng người, hỏa diễm lần lượt xuất ra.
Nhất thời, nó làm nơi đây xuất hiện dị tượng khiến không ít người kinh ngạc. Sau một hồi khoe dị hỏa, đám người trẻ tuổi lập tức tiến hành luyện đan. Chẳng mấy chốc, theo bàn tay của từng người huy vũ, lô đỉnh xuất hiện. Ngay giây tiếp theo, hỏa diễm bắn vào, từng lô đỉnh bốc lên những ngọn lửa ngùn ngụt cao ngút trời, mặc cho thời gian trôi qua. Chẳng mấy chốc, rốt cuộc thì đã có người thành công. Nhất thời, khi tan dược thành hình, mây đen cùng dị tượng cũng không ngừng biến ảo. Đến khi dị tượng kết thúc, từng vị thiên kiêu trẻ tuổi rốt cuộc cũng có được thành quả của mình, lần lượt là những viên bát phẩm đan dược. Ngồi ở bên ngoài, Tu Viêm cùng Dược lão cũng âm thầm quan sát và đánh giá từng người một trong thế hệ trẻ này. Kết quả khi giai đoạn đầu tiên dần khép lại, Dược Tinh Cực lọt vào top 5, Dược Thiên thì đã gọi ra tới cửu sắc đan lôi dữ dội, lực áp quần hùng. Khi giai đoạn này kết thúc, cũng là lúc thời khắc quyết định chuẩn bị tới. Đến đây, bầu không khí trên quảng trường đột ngột tăng nhiệt, Dược lão chậm rãi mở mắt cười nói: "Ha ha, cuối cùng cũng bắt đầu rồi. Trận chiến tiếp theo vô cùng quan trọng, ngoài con ra còn có Hồn Hư Tử, Thần Nông lão nhân và Vạn Hỏa trưởng lão, dù là ta cũng kém xa bọn họ." Nghe vậy, Tiêu Viêm lập tức thắc mắc lý do tại sao Dược Đan lại không ra tay. Đáp lại, Dược lão giải thích vị thất tinh đấu thánh này cần giữ lòng tự tôn của thủ lĩnh, nhưng thuật chế thuốc của lão chắc chắn không hề yếu hơn bất kỳ ai. Cùng lúc đó ở vị trí trung tâm, giữa vô số ánh mắt chăm chú, Dược Đan chậm rãi đứng dậy, dõng dạc tuyên bố nói: "Các vị, đại hội dược điển lần này tổng cộng có 4 người thi đấu. Trong 4 người, ai giành được chiến thắng cuối cùng sẽ có được danh hiệu luyện dược sư đệ nhất đại lục. 4 vị, xin mời vào vị trí." Nghe vậy, Hồn Hư Tử cao giọng nói: "Nghe đồn dược điển chính là nơi các luyện dược sư mạnh nhất trên đại lục đấu khí tụ hội. Hôm nay tại hạ tới đây chính là muốn mời mọi người chỉ giáo đây. Danh hiệu đệ nhất luyện dược sư này, hồn tộc ta cũng muốn lấy về." Vừa dứt lời, hắn liền cười táo tợn, thân ảnh như quỷ mị hiện ra giữa bầu trời. Vạn Hỏa trưởng lão nghe vậy liền đáp: "Dược tộc lấy việc luyện dược nổi tiếng, danh hiệu này nên ở lại dược tộc thì có lẽ sẽ tốt hơn." Dứt lời, ông cũng lóe thân hình, bất ngờ hiện ra không trung để đối nhãn đầy kiêu ngạo với đối thủ, kích động những tiếng hoan hô vang dội của khán giả. Tiếp đó, Thần Nông lão nhân cũng lăng không đi ra nói: "Lão phu cũng không tham vọng quá lớn với hư danh này, nhưng nếu để danh hiệu luyện dược sư đệ nhất đại lục rơi vào tay hồn tộc, đối với luyện dược sư chính là sự sỉ nhục không nhỏ." Dứt lời, ba người đã lừng lững xuất hiện giữa quảng trường. Sự xuất hiện của ba vị đại tông sư đỉnh cao khiến toàn bộ luyện dược sư dưới quảng trường sục sôi cuồng nhiệt. Ngay lúc vạn ánh mắt đồng loạt rời đi và đổ dồn về phía chiếc ghế đá còn lại, Tu Viêm mỉm cười chậm rãi đứng dậy. Thân hình hắn rung lên thoáng hiện tàn ảnh, thanh âm dõng dạc vang lên đáp: "Từ lâu đã nghe Hồn Hư Tử tiền bối từng ở đan tháp trộm nghệ. Hôm nay đan tháp cũng là thành viên của Thiên Phủ. Thân là người của Thiên Phủ, Tiêu Viêm cũng muốn thay mặt đan tháp lĩnh giáo Hồn Hư Tử tiền bối một phen, mong vui lòng chỉ giáo." Miệng lưỡi giảo hoạt, muốn lĩnh giáo ta thì dù có là sư phụ ngươi, Dược Trần cũng chưa đủ tư cách đâu. Ồ vậy sao? Lão sư của ta nói rằng ta có thể giải quyết được ngươi, cho nên ngươi cũng không có ý định xuất thủ. Ha ha, vậy sao? Ta cũng rất là hiếu kỳ đó. Dứt lời, Hồn Hư Tử phất tay áo, phóng ra hắc sắc hỏa diễm chơi trời lấp đất, ngưng tụ thành một cái hỏa đỉnh, lan tỏa lực cắn nuốt kỳ dị. Ba vị tông sư còn lại đồng loạt biến sắc lẩm bẩm: "Hư vô thôn viêm sao? Không ngờ nó lại rơi vào tay hồn tộc. Triệu hoán dị hỏa của các ngươi ra đi. Hư vô thôn viêm của ta rất hứng thú với các loại dị hỏa khác đấy." Nghe vậy, Tiêu Viêm lập tức cười khẩy đáp: "Hư vô thôn viêm tử hỏa cũng chỉ thế thôi, có gì đặc biệt đâu." Thanh âm Tiêu Viêm vừa dứt, Hồn Hư Tử cũng phải kinh ngạc vì bị nhìn thấu, nhưng thầm cười lạnh vì Tiêu Viêm không biết đây là thiên chỉ tử hỏa, hình thái ấu sinh cực mạnh liên kết với mẫu thể, vượt xa loại tử hỏa thông thường. Tuy nhiên, Tiêu Viêm đã có Tịnh Liên yêu hỏa biến dị nên cũng chẳng thèm e ngại. Hắn lẩm bẩm trong lòng nói: "Mua thuốc vệ dị hỏa của ta, phải xem ngươi có bản lĩnh đó hay không đã." Đến đây thì hết tập 206 phần 5 đấu phá thương khung. Liệu rằng tập 207 sẽ còn gì hấp dẫn? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết trong tập tiếp theo các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!